Xin chào các bạn, để tiếp tục series In Bed with Dương thì hôm nay Dương sẽ review và flip through nhanh quyển sách Pareidolia của James Jean. Dành cho bạn nào mới đến với kênh của mình thì kênh YouTube Dương Kudo thường chia sẻ những cái trải nghiệm của mình trong những chuyến tham quan triển lãm nghệ thuật, đặc biệt là về nhiếp ảnh và hội họa. Những review về những quyển artbook mà mình đã xem và yêu thích. Ngoài ra mình cũng có những video chia sẻ những cái sáng tạo riêng của cá nhân mình. Nếu bạn cũng là người quan tâm và yêu thích nghệ thuật thì Dương rất mong các bạn sẽ follow và ủng hộ kênh của Dương. Ở trên tay mình đây là quyển sách Pareidolia, A Retrospective of Beloved and New Works by James Jean. Khoan nói về từ Pareidolia nghe khá lạ tai ha, thì phần còn lại của tiêu đề quyển sách cho ta biết được đây là một tuyển tập những cái tác phẩm cũ nhưng được yêu thích nhiều và một số tác phẩm mới mà James Jean vừa cho ra đời vào thời điểm ra mắt quyển sách này. Theo Dương tìm hiểu thì Pareidolia là một cái hiện tượng tâm lý mà khi mà chúng ta nhìn thấy một cái gì đó quen thuộc, những sự việc quen thuộc ở trong những thứ rất là mơ hồ, không rõ ràng, hoặc là chúng ta nhìn thấy những việc có tính chất lặp đi lặp lại ở trong nhiều hoạt động khác nhau ở trong cuộc sống. Một cái ví dụ dễ hiểu về cái hiện tượng này đó chính là nhiều khi chúng ta nhìn lên trời, chúng ta nhìn vào những cái đám mây thì mây không có hình thù rõ ràng, nhưng mà ta lại có thể nhìn thấy, một số người có thể nhìn thấy hình thù ở con thú này, con thú kia, hoặc là gương mặt của ai đó. Hoặc đôi khi chúng ta nhìn ở trong thiên nhiên, chúng ta thấy nhìn vào những cái tảng đá, những tảng núi mà người ta lại nhìn ra được hình thù con voi, hòn vọng phu chẳng hạn, thì đó chính là hiện tượng Pareidolia. Quyển Pareidolia này thì có kích thước khoảng 22,5 x 30,5 cm, có 288 trang được in màu rất là sắc nét, rất là đẹp. Vào thời điểm mà mình review quyển sách này thì nó có giá khoảng 36 đô Mỹ trên Amazon. Thì mình cũng không rõ quyển sách này có dễ tìm ở Việt Nam không nữa, bởi vì hồi xưa thì mình mua trên Amazon, sau đó mình nhờ người nhà ở nước ngoài mang về. Tuy nhiên thì đây cũng là một tác giả phổ biến, một họa sĩ được nhiều người biết đến, cho nên mình nghĩ là quyển này cũng dễ tìm thôi. Quyển artbook này thì được James Jean xuất bản vào năm 2015, là cách đây cũng 10 năm rồi ha. Và theo mình biết thì từ đó đến giờ anh cũng đã xuất bản thêm 2 cuốn nữa vào năm 2018 và 2019. Với những bạn quan tâm đến hội họa đương đại của thế giới, hoặc là những bạn làm trong lĩnh vực vẽ minh họa thì các bạn đã biết đến cái tên James Jean rồi ha. Với những bạn cảm thấy còn mới với anh thì mình xin giới thiệu thêm một chút là James Jean là một họa sĩ người Mỹ gốc Đài Loan, và anh đã từng tốt nghiệp trường School of Visual Art, là một trường rất là danh tiếng ở New York. Sau đó thì anh làm công việc vẽ minh họa cho truyện tranh và cũng có một cái danh tiếng nhất định, đặc biệt là khi anh vẽ truyện cho DC. Sau này thì anh chuyển sang một giai đoạn mới là anh hoàn toàn sáng tác hội họa và cũng đã khẳng định được một vị trí riêng của mình trong thế giới hội họa đương đại. Quyển sách này thì do chính họa sĩ James Jean xuất bản, thì nó hơi khác với những cái quyển sách mà ra mắt song song cùng những cái triển lãm của các cái bảo tàng và gallery. Cũng bởi vì vậy mà quyển sách nó mang tính cá nhân khá là cao, và đó cũng chính là cái điểm mà mình rất thích khi mà mình sưu tầm nó. James Jean tính ra cũng là một họa sĩ rất là chăm chỉ xuất bản sách. Anh đã ra mắt được khoảng 12 quyển sách trong giai đoạn từ năm 2005 đến 2019, chưa nói đến những cái triển lãm gần như là liên tục trong những năm gần đây. Và sau đây sẽ là phần flip through, tức là mình sẽ lật qua các trang bên trong cho các bạn xem nhanh, và sau đó sẽ là phần nhận xét của mình về những nội dung của quyển sách.
Đối với phong cách của James Jean hay là về chất lượng của quyển sách mà mình cứ khen hoài thì cũng hơi thừa ha. Nhưng mà thực sự quyển sách này trình bày rất là tốt các cái tác phẩm của anh từ tổng thể đến chi tiết. Là một người đã theo dõi các cái tác phẩm của anh từ lâu ở trên mạng thì mình không có cảm thấy bất ngờ khi mà được xem những cái hình ảnh, những cái tác phẩm ở bên trong quyển sách này. Nhưng có một cái về mặt cảm xúc là mình vẫn cảm thấy rất bị wow khi mà xem trực tiếp những tác phẩm đó được in ra trên những cái trang sách lớn như vậy, là với độ chi tiết rất là cao và xem cảm giác rất là khác khi với lại xem ở trên mạng. Và đó là mình chỉ mới xem tác phẩm in trên trang sách thôi đó nha. Thì mình cũng biết chắc là nếu như có một dịp nào đó trong cuộc đời này mình được xem tác phẩm của anh trực tiếp ở một cái triển lãm nào đó thì mình tin chắc là sẽ rất là wow. Mình cảm giác rất là ghen tị với những bạn đã sống ở các nước và đã được xem những triển lãm của James Jean trực tiếp. Dù sao thì những điều đó cũng khiến cho những quyển artbook như vậy trở nên rất là quý, bởi vì không phải ai cũng có điều kiện để mà đến xem trực tiếp các cái tác phẩm của James Jean. Theo mình nói về mặt biên tập thì quyển sách này cũng không có gì đặc sắc nha. Nó chỉ đơn giản là một cái tuyển tập các cái tác phẩm của James Jean để cho fan hâm mộ mua về xem và cảm thấy trầm trồ, thích thú thôi. Thậm chí là quyển sách cũng có một cái tiêu đề rất là thú vị, đúng không? Pareidolia. Nhưng mà các cái tác phẩm bên trong cũng không nhất thiết là sẽ bám theo cái tiêu đề đó đâu các bạn. Nếu mà hỏi mình về cái tác phẩm yêu thích bên trong cái quyển sách này thì mình rất khó trả lời, bởi vì mình đã xem và lật đi lật lại cái quyển sách này rất là nhiều lần trong nhiều năm trời. Và mình cảm thấy là mỗi lần xem là sẽ có những cái cảm giác khác nhau. Chủ yếu là mình lật sách ra để xem những lúc rảnh rỗi và lấy cảm hứng sáng tạo cho mình. Và mỗi cái lần mình xem ở những giai đoạn khác nhau, mình lại yêu thích một số tác phẩm hay một số trang, một cái khu vực nào đó khác nhau ở trong quyển sách này. Như vậy ai sẽ là người muốn mua quyển sách này? Theo mình trước hết sẽ là những bạn quan tâm đến lĩnh vực vẽ minh họa. Thứ hai là những bạn là fan cuồng của James Jean giống như mình. Và thứ ba, những người quan tâm đến hội họa đương đại, đặc biệt là những cái phong cách có sự pha trộn giữa Đông và Tây, có sự hòa trộn giữa nghệ thuật và thương mại một cách khéo léo. Tóm lại theo mình đây vẫn là một quyển artbook rất là đáng mua, đặc biệt là khi mà giá tiền của nó không hề cao so với nhiều quyển artbook khác trên thị trường. Bên trong lại còn in những 200 mấy chục trang toàn là tác phẩm đẹp, xem rất là đã mắt. Dù sao thì đây cũng là quyển artbook đầu tiên mà mình mua của James Jean và vẫn là quyển duy nhất cho tới giờ. Có lẽ chính vì vậy mà mình cảm thấy rất là phấn khích mỗi lần mà mình xem sách hay nói về quyển này. Đối với các bạn là fan ruột của James Jean và đã xem nhiều sách của James Jean thì có thể các bạn thấy cũng bình thường thôi, nhưng mà mình rất là thích quyển này. Như vậy là mình vừa review quyển sách Pareidolia của James Jean. Rất mong các bạn yêu thích và cũng sẽ ủng hộ những nội dung khác trong kênh của mình. Xin chào và hẹn gặp lại.